Chào các bạn, hôm nay Rich Product Việt Nam mang đến một dòng kem mới với hương vị sữa thơm béo đặc trưng, đó là Milk Topping, kem sữa trang trí và làm bánh cao cấp. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về cách bảo quản và hướng dẫn sử dụng nha.